sau đây là bây giờ cái bánh xe nó hơi mòn nè, bánh xe nó hơi mòn thì bây giờ đưa vô là mình thử bánh xe nó test như thế nào. Bỏ đá không ăn này nha, không ăn nè, không ăn một chút xíu gì luôn nè. Đó, bây giờ tiến hành là dũa, có lấy cái kê lên đây để thấy giờ bé. Tiếng Anh là dũa. Đó, này là quẹt không ăn đá nha. Đây là dũa, đây dũa hợp kim. Dũa đây là dũa hợp kim anh em mua là dũa loại cạnh mà loại bên Thợ Bạc nó có. Là đây là dũa là cực góc cái góc này là cực chuẩn nè. Mấy góc này nè cho nó cực chuẩn một chút xíu thì mình dũa, tiến hành dũa bánh xe nó mới gọi là ăn nè. Đây nè là bắt đầu dũa nè. Kê lên giữ chỗ đây cho nó giữ cái bánh xe lên, dũa cho phải nhìn cho nó kỹ với đường răng nha anh em. Dũa đây là video nó hơi dài một cái xíu. Dũa anh xe nét bây giờ nhìn thấy là cái đường nó ăn rồi đó. Dũa là phải chọn loại dũa nha anh em, chứ không phải là mình cứ lấy dũa nào dũa cũng được. Đây đã hoàn thành rồi đây.
Trong đây là vũa đây, nhìn đây, vũa đây là cực. Còn biển dạ mang rồi nè, vũa đây vũa hợp kim. Vũa hợp kim mà mua loại phải 15-20 ngàn một cây nha. Đây giờ test thử nè. Đó. Test ra lưỡi anh em coi nè. Đây là một cái nè. Hồi nãy là quẹt không ăn đá nè. Bây giờ là tình trạng mình đã vũa xong rồi nè. Tình trạng là bỏ đá trong đây là mình quẹt luôn nè, thấy không? Đó. Ra lửa nè, thấy không? Có lửa nè, thấy chưa? Một cái nè. Rồi chuẩn bị mình vũa bằng máy. Cái này là ok rồi. Còn là vũa hộp kim 20 ngàn cây. Mình mua loại nó phải cái gốc nó phải chặt gốc sát gốc đây nè. Nó nhìn cái góc này nó phải mịn. Đấy, như thế này cứ gọi là ok. Còn chuẩn bị là mình lên vũa máy cái đây, chuẩn bị lên video tiếp cái vũa máy cái đây nữa.